Hồng Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 27 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Căng thẳng trên dãy Himalaya dường như đã tới hồi gay cấn với động thái mới đáng chú ý từ cả hai phía Ấn Trung. Chiến khu ở Tây Tạng, Trung Quốc vừa triển khai loại tên lửa có thể xuyên thủng mọi xe tăng trên thế giới. Không chỉ có tên lửa chống tăng tiêm kích J-20 mà Trung Quốc điều tới chiến tuyến vùng biên giới cũng khiến Ấn Độ rất lo lắng. Vì vậy, New Delhi đang tha thiết muốn sở hữu tiêm kích chiếu tướng mới của Nga để đối đầu với Bắc Kinh. Liên quan căng thẳng Mỹ-Trung, Trung Quốc tố Mỹ âm mưu phát tán virus chính trị. Trong một động thái chưa từng có tiền lệ, Bắc Kinh gửi cho Washington 2 bản danh sách những việc cần làm và cần tránh để hàn gắn quan hệ. Một số tin nóng khác, Nga phô diễn sức mạnh hải quân hàng đầu thế giới với giang chiến hạm khủng. Israel cảnh báo Iran chỉ còn cách vũ khí hạt nhân một bước chân. Người đàn ông từng chế nhạo vaccine đã qua đời vì Covid-19. Bức tường cát khổng lồ tấn công Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 27 tháng 7 ngay sau đây. Thưa quý vị, Trung Quốc vừa triển khai tên lửa chống tăng phát triển nội địa HJ-12 trang bị cho Bộ Chỉ huy Chiến khu Tây Tạng thuộc quân đội Trung Quốc POA. Loại tên lửa có sức công phá mạnh, thường được so sánh với vũ khí Javelin của Mỹ, có thể hủy diệt xe tăng trong bất kỳ trận chiến nào trên thế giới, theo thời báo Hoàn Cầu dẫn lời chuyên gia quân sự cho biết. Theo thông tin của Bộ Chỉ huy Quân sự Tây Tạng, vào hôm thứ Năm, một lữ đoàn trực thuộc chiến khu này đã tiến hành hàng loạt cuộc tập trận sâu trong cao nguyên, và một hình ảnh liên quan đến cuộc tập trận cũng được công bố, cho thấy binh sĩ đang mang loại tên lửa chống tăng vác vai HJ-12 hay còn gọi là Hồng Tiễn 12, lần đầu tiên được đưa vào biên chế của POA. Loại vũ khí này giúp cho mỗi binh sĩ POA có thể tiến hành đòn tấn công xe thiết giáp của đối phương một cách độc lập và hiệu quả hơn so với nhiều loại vũ khí chống tăng trước đây. Do đó, việc trang bị tên lửa Hồng Tiễn 12 thực sự tăng cường đáng kể cho khả năng chống tăng của quân đội Trung Quốc, theo các chuyên gia nhận định. Được biết, tên lửa Hồng Tiễn do tập đoàn quốc doanh Norinco sản xuất, nó được cho là có sức mạnh tương đương tên lửa Javelin của Mỹ, sở hữu hệ thống dẫn đường hồng ngoại tiên tiến với chức năng khóa mục tiêu trước khi phóng. Còn khi phóng lên trời, tên lửa Hồng Tiễn có thể phá hủy bất kỳ xe tăng nào trên thế giới, bởi nó có thể tấn công theo phương thẳng đứng và xuyên thủng lớp giáp dày đến 1.100mm. Ngoài Javelin của Mỹ, thì Hồng Tiễn 12 là loại tên lửa chống tăng tiếp theo có thể tấn công mục tiêu theo cách đầy uy lực như vậy. Vũ khí này có thể khiến Ấn Độ phải lo ngại khi hai bên vẫn không thể giải quyết vấn đề tranh chấp biên giới trên dãy Himalaya. Tuần trước, FBNC đã đưa tin tiêm kích thế hệ thứ 5 mang tên Chiếu tướng của Nga vừa trình làng có thể được bán chủ yếu cho các thị trường như Ấn Độ, Đông Nam Á, Mỹ Latin. Mới đây, Ấn Độ đã rất sốt sắng thảo luận thương vụ mua Chiếu tướng của Nga, loại máy bay tàng hình tiên tiến nhưng có mức giá thấp hơn nhiều so với F-35 của Mỹ. Trong khi đó, hiện giờ không quân Ấn Độ chưa có loại tiêm kích nào có thể đương đầu với J-20 của Trung Quốc. Báo South China Morning Post dẫn lời các nhà phân tích cho biết Ấn Độ đang nóng lòng muốn mua tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 do hãng Sukhoi của Nga sản xuất. Tiêm kích này mang tên Chiếu tướng với đặc điểm nổi bật là khả năng tàng hình vượt trội và mức giá tương đối thấp. Tập đoàn Quốc phòng Sukhoi cho biết Chiếu tướng có thể đạt tốc độ tối đa Mach 2, tức gấp 2 lần tốc độ âm thanh, phạm vi hoạt động 3.000 km và tải trọng 7,4 tấn. Sukhoi kỳ vọng sẽ thử nghiệm tiêm kích mới vào năm 2023 và bắt đầu bán ra thị trường nước ngoài từ năm 2026. Nga cũng lên kế hoạch sản xuất 300 tiêm kích Chiếu tướng trong vòng 15 năm tới, để thay thế dần các máy bay cũ. Hiện chưa rõ yếu tố công nghệ của Chiếu tướng, như ông Wei Dongsu, một chuyên gia quân sự ở Bắc Kinh nhận định, thiết kế khí động học của Chiếu tướng cho thấy nó có khả năng tàng hình tốt hơn so với Sukhoi Su-57. Loại tiêm kích đầu tiên thuộc thế hệ thứ 5 của Nga, vừa được đưa vào biên chế hồi tháng 12 năm ngoái. Bên cạnh Su-57, trên thế giới hiện chỉ có 3 loại tiêm kích khác thuộc thế hệ thứ 5 được triển khai, đó là Thành Đô J-20 của Trung Quốc, F-22 và F-35 của hãng quốc phòng Mỹ Lockheed Martin. Trong đó, chỉ một F-35 được bán ra nước ngoài. Tuy nhiên, các thương vụ cũng giới hạn trong số đồng minh của Washington. Được biết, Ấn Độ đã thảo luận mua F-35 với Lockheed Martin, tuy nhiên chưa ra quyết định cuối cùng vì mức giá đắt đỏ. Dù vậy, sau cuộc đụng độ kinh hoàng ở biên giới Ấn Trung vào năm ngoái, New Delhi kiên quyết phải trang bị tiêm kích thế hệ thứ 5 để phòng thủ. Hiện giờ, Trung Quốc đã triển khai phi đội J-20 sẵn sàng đối đầu ở biên giới. Trong khi đó, Ấn Độ chỉ đang sử dụng tiêm kích Dassault Rafale thế hệ 4.5 do Pháp sản xuất. Ông Tống Trung Bình, chuyên gia quân sự nổi tiếng của Trung Quốc cho rằng còn quá sớm để dự đoán
Nếu New Delhi nhận được tiêm kích chiếu tướng của Nga thì cán cân quân sự ở biên giới sẽ thay đổi ra sao? Ông Tống cho hay tiêm kích Nga thường có ưu điểm về động cơ và thiết kế khí động học, tuy nhiên tỏ ra yếu kém về hệ thống khai hỏa và hệ thống điện tử. Quý vị thân mến, cuộc đấu khẩu giữa hai cường quốc hàng đầu thế giới chưa bao giờ hạ nhiệt, đặc biệt là trong vấn đề truy tìm nguồn gốc của coronavirus. Mới đây, Ngoại trưởng Trung Quốc cho rằng việc Mỹ hạ quyết tâm tiến hành chính trị hóa quá trình tìm kiếm nguồn gốc của coronavirus. Và theo ông Vương, điều này chẳng khác nào đang đi lây lan loại virus chính trị thâm hiểm. Trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Phần Lan Pekka Haavisto tại Tứ Xuyên, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị khẳng định việc truy tìm nguồn gốc của coronavirus là vô cùng cần thiết, nhưng việc truy xét nguồn cơn của virus chính trị cũng là điều cấp bách. Bắc Kinh lên án một số ít quốc gia đã vin vào nguồn gốc của virus để làm cái cớ tấn công và bôi nhọ Trung Quốc. Ông Vương khẳng định việc truy tìm nguồn gốc của virus là một vấn đề khoa học nghiêm túc và không nên bị thao túng về mặt chính trị nhằm đổ lỗi cho một quốc gia nào hoặc gây chia rẽ cộng đồng quốc tế. Vì Ngoại trưởng nhấn mạnh mục tiêu của Nhà Trắng đã phơi bày quá rõ ràng, đó là chối bỏ năng lực phòng chống dịch COVID-19 yếu kém của mình và thực hiện âm mưu chính trị làm mất uy tín và đàn áp các nước khác. Trước đó, ngày 16 tháng 7, WHO đã đề xuất nghiên cứu về nguồn gốc của virus corona ở Trung Quốc vào giai đoạn 2. Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết kế hoạch này là một sai lầm. Ông cáo buộc sau khi Mỹ trở lại WHO, có vẻ như quốc gia này không tập trung vào việc tham gia cuộc chiến quốc tế chống lại virus, mà lợi dụng các hoạt động của WHO để tiếp tục phát tán virus chính trị. Cũng về mâu thuẫn Mỹ-Trung, mới đây Trung Quốc yêu cầu Hoa Kỳ cần phải thay đổi lối suy nghĩ sai lệch và các chính sách nguy hiểm. Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tạ Phong kêu gọi dừng lại việc tưởng tượng hình dung Bắc Kinh là một kẻ đối địch. Cuộc gặp giữa Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tạ Phong với người đồng cấp Mỹ Wendy Sherman vào sáng qua 26 tháng 7 đã có những nội dung rất đáng chú ý. Ông Tạ cho rằng quan hệ Mỹ-Trung đang rơi vào bế tắc, đối mặt với những hậu quả nghiêm trọng. Nói về nguyên nhân của việc này, ông Tạ cáo buộc là do một số người Mỹ luôn đối xử với Trung Quốc như kẻ thù trong trí tưởng tượng. Tiếp đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ra văn bản cho biết ông Tạ đã gửi cho bà Sherman 2 bản danh sách mà Mỹ cần xem xét. Thứ nhất đó là danh sách những hành động mà Washington nên làm để sửa chữa lỗi lầm với Trung Quốc, và thứ hai là danh sách những vấn đề mấu chốt mà Bắc Kinh quan tâm nhất. Cụ thể, danh sách yêu cầu của Trung Quốc đặt ra cho Mỹ để hàn gắn mối quan hệ bao gồm dỡ bỏ hạn chế visa đối với các quan chức Trung Quốc và gia đình của họ, dỡ bỏ trừng phạt đối với các quan chức và cơ quan chính phủ Trung Quốc, dỡ bỏ hạn chế đối với Viện Khổng tử và các doanh nghiệp Trung Quốc, chấm dứt việc xem truyền thông Trung Quốc như gián điệp nước ngoài, bãi bỏ yêu cầu dẫn độ giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu về Mỹ. Trong khi đó, danh sách những vấn đề Trung Quốc bày tỏ lo ngại, kêu gọi Mỹ đừng dấn sâu thêm, bao gồm đối đãi bất công với người Trung Quốc ở Mỹ, gây khó khăn cho đại sứ quán và lãnh sự quán Trung Quốc, bạo lực đối với công dân Trung Quốc. Chưa dừng lại ở đó, ông Tạ còn lớn tiếng cho biết Bắc Kinh bày tỏ sự bất bình mạnh mẽ đối với những hành động và tuyên bố sai lầm của Mỹ trong hàng loạt vấn đề như điều tra nguồn gốc COVID-19, Đài Loan, Tân Cương, Hồng Kông và Biển Đông. Ông Tạ nhấn mạnh chúng tôi kêu gọi Mỹ không đánh giá thấp tinh thần quyết tâm kiên định và khả năng mạnh mẽ của 1,4 tỷ người dân Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền an ninh quốc gia và các quyền lợi phát triển đất nước. Trước thềm cuộc gặp cấp cao Mỹ-Trung, cả hai bên đều tỏ ý không nhân nhượng. Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết Trung Quốc sẽ dạy dỗ Mỹ làm sao để đối đãi công bằng với nước khác. Trong khi đó, quan chức cấp cao từ Washington nhấn mạnh Thứ trưởng Ngoại giao Wendy Sherman đến Trung Quốc với vị thế của kẻ mạnh. Một trong những sự kiện quân sự đáng chú ý nhất tuần qua phải kể đến lễ duyệt binh kỷ niệm 325 năm thành lập Hải quân Nga ở thành phố Saint Petersburg. Nhân sự kiện, Tổng thống Vladimir Putin đã phát biểu đanh thép: chúng ta hiện có khả năng phát hiện mọi kẻ thù dưới lòng biển, trên mặt nước và trên không, cũng như tung ra đòn đánh vô phương ngăn chặn nhằm vào chúng nếu cần thiết. Cùng với lời tuyên bố đầy ấn tượng, Nga còn phô diễn sức mạnh với nhiều loại khí tài đáng gờm, được ông Putin cho là dẫn đầu thế giới về sức mạnh hải quân. Tổng thống nhấn mạnh, ngày nay, hạm đội Hải quân Nga có tất cả mọi thứ cần thiết để bảo vệ an ninh quốc phòng và các lợi ích quốc gia. Hơn 50 tàu chiến Nga, từ tàu tấn công cỡ lớn đến tàu tuần tra nhỏ hơn, đã thực hiện hành trình băng qua sông Neva, qua vịnh Phần Lan để thị uy sức mạnh. Trong đó bao gồm tàu khinh hạm đa nhiệm đô đốc Kasatonov được đưa vào biên chế hồi năm ngoái. Chiến hạm này có thể làm nhiệm vụ ở những vùng biển xa và được trang bị tên lửa hành trình Caliber, cùng với ngư lôi và các vũ khí chống tiêm kích. Buổi lễ duyệt binh còn có sự góp mặt của tàu tuần dương đô đốc Ustinov, cũng chính là tàu mặt nước lớn nhất tham gia vào sự kiện hôm Chủ nhật vừa qua. Tàu quân sự này được trang bị tên lửa chống ngầm Vulcan, có thể tiêu diệt mục tiêu ở khoảng cách 550 km. Trong khi đó, sau khi được biên chế năm 2020, tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân Knyaz Vladimir đã có lần đầu tiên tham gia vào lễ duyệt binh ở Saint Petersburg. Tàu ngầm này sở hữu công nghệ tàng hình tiên tiến và chở theo 16 tên lửa đạn đạo Bulava.
Hồi tháng 3, nó vừa hoàn thành chuyến thám hiểm đến Nam Cực. Lễ duyệt binh kỷ niệm thành lập Hải quân Nga được tổ chức vào ngày Chủ nhật cuối cùng của tháng 7 và như FPNC đã đưa tin, Hải quân Nhân dân Việt Nam năm nay đã cử biên đội tàu hộ vệ tên lửa 015 Trần Hưng Đạo và 016 Quang Trung tham gia vào sự kiện trọng đại của quân đội Nga. Chủ trì Thế vận hội, Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga mong muốn có thể gia tăng sự ủng hộ của người dân, chuẩn bị cho cuộc tuyển cử sắp tới. Tuy nhiên, nỗi lo lắng về Covid-19 trong mùa Olympic đã khiến nhiều người dân giảm đi sự tín nhiệm đối với ông Suga. Cuộc khảo sát gần đây cho thấy mức tin tưởng ông Suga đã xuống 34%, mức thấp nhất kể từ khi ông nhậm chức. Gần 2/3 số người tham gia cuộc khảo sát đánh giá quá trình triển khai tiêm vaccine ngừa Covid-19 ở nước này không diễn ra suôn sẻ. Chương trình tiêm chủng đã bị cản trở bởi phản ứng chậm chạp của chính phủ, cùng những khó khăn về nguồn cung. Đến nay, chưa đến 1/4 dân số Nhật được tiêm chủng đầy đủ. Viễn cảnh trong mơ của Thủ tướng Suga là ngăn chặn sự bùng phát của virus, chủ trì một Thế vận hội thành công và tiến tới chiến thắng bầu cử lớn. Dường như đang dần bị dập tắt, nhất là sau khi sự gia tăng kỷ lục các ca dương tính khiến cho Tokyo phải tái ban bố tình trạng khẩn cấp. Các nhà tổ chức Olympic buộc phải cấm khán giả đến tất cả địa điểm thi đấu để ngăn chặn tình trạng lây lan dịch bệnh. Quý vị thân mến, từ lâu Israel đã gióng lên hồi chuông cảnh báo việc Iran đang nỗ lực phát triển vũ khí hạt nhân. Mới đây, các quan chức nước này đã nhắc nhở Hoa Kỳ rằng có thể Iran đang ở ngưỡng sắp nắm được vũ khí hạt nhân. Bộ trưởng Ngoại giao Israel Yair Lapid, Bộ trưởng Quốc phòng Benny Gantz và các quan chức cấp cao khác đã đưa ra một cảnh báo bất thường với Washington, đề cập đến sự lấp lửng của Iran trong các cuộc đàm phán khôi phục thỏa thuận hạt nhân đang diễn ra tại Viên. Ngoại trưởng Israel cho rằng Iran đã đạt ngưỡng cần thiết để sản xuất vũ khí hạt nhân và sẽ nhanh chóng gia nhập vào nhóm các quốc gia sở hữu loại vũ khí nguy hiểm này. Kể từ tháng 4, Viên đã tổ chức các phiên họp của Ủy ban chung JCPOA cũng như các cuộc họp dưới các hình thức khác nhau nhằm cứu vớt thỏa thuận hạt nhân Iran sau khi cựu Tổng thống Trump đơn phương rút Washington khỏi thỏa thuận vào năm 2018, đồng thời gây áp lực tối đa lên Tehran bằng các biện pháp trừng phạt cấm vận kinh tế khắc nghiệt. Iran đã nhiều lần khẳng định các lệnh trừng phạt cần sớm được dỡ bỏ. Áp lực kinh tế đã làm suy yếu cuộc sống của người dân Iran, đặc biệt là trong thời kỳ đại dịch đầy khó khăn như hiện nay. Trước đó, hồi cuối tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tiếp cựu Tổng thống Israel Reuven Rivlin và tự tin tuyên bố rằng dưới sự giám sát của mình, Iran sẽ không bao giờ có được vũ khí hạt nhân. Thủ tướng Israel được cho là sẽ gặp lãnh đạo Mỹ vào tháng tới. Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm Chủ nhật cho rằng cần có một con đường để nhập tịch đối với những người di cư đến Mỹ bất hợp pháp ở độ tuổi vị thành niên. Tuy nhiên, vấn đề này cần phải xem xét kỹ hơn. Nhóm đối tượng vị thành niên nói trên thường được gọi là Dreamers, tạm dịch là những người mộng mơ. Đa số họ lớn lên ở Mỹ và được bảo vệ khỏi lệnh trục xuất bằng sắc lệnh DACA ban hành dưới thời Tổng thống Barack Obama. DACA là viết tắt của chương trình bảo vệ trẻ em vào Mỹ không có giấy tờ. Tuy nhiên, viễn cảnh liệu DACA có tiếp tục được duy trì, tình trạng pháp lý của những người mộng mơ sẽ đối mặt với thử thách nào trong thời gian tới, vẫn là những câu hỏi để ngỏ. Nguyên nhân vì chính sách pháp lý về di cư luôn vấp phải tranh cãi, bất đồng gay gắt giữa các nghị sĩ đảng Dân Chủ và đảng Cộng Hòa tại Quốc hội. Vào hôm 25 tháng 7, sau khi đăng tweet kêu gọi người dân đi tiêm vaccine ngừa Covid-19, không thu mình trước virus và vấp phải làn sóng phản đối từ cộng đồng, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid đã lập tức xóa bài và đăng dòng trạng thái xin lỗi vì đã dùng sai từ ngữ. Cụ thể, hôm 24 tháng 7, ông Javid đã viết trên Twitter rằng mình đã hồi phục sau khi mắc Covid-19 và nhấn mạnh nhờ vaccine mà ông chỉ bị các triệu chứng nhẹ. Hãy vui lòng đi tiêm vaccine nếu bạn chưa thực hiện điều đó. Chúng ta cần học cách sống chung thay vì thu mình trước loại virus này, ông viết. Trong bối cảnh hàng chục nghìn người dân Anh đã chết vì virus, những người khác đang cố gắng giữ an toàn cho bản thân và gia đình. Việc ông Javid mô tả nỗi e ngại, lo sợ của họ bằng từ thu mình co rúm trước virus khiến nhiều người vô cùng phẫn nộ. Ngay sau đó, vị bộ trưởng đã xóa dòng tweet trên và đăng lời xin lỗi. Tôi muốn bày tỏ lòng biết ơn rằng vaccine giúp chúng ta chống lại đại dịch. Tuy nhiên, tôi đã dùng sai từ ngữ để diễn đạt ý của mình. Tôi thành thật xin lỗi. Giống như nhiều người, tôi đã mất những người thân yêu vì loại virus khủng khiếp này. Chắc chắn tôi không bao giờ xem nhẹ tác động của nó. Thưa quý vị, làn sóng tẩy chay vaccine ngừa Covid-19 đang diễn ra trên khắp thế giới. Có lẽ câu chuyện về một người đàn ông 34 tuổi vừa mới qua đời vì nhiễm virus sau khi đăng tweet từ chối tiêm vaccine sau đây sẽ thay đổi suy nghĩ của nhiều người. Theo truyền thông Mỹ, nam bệnh nhân Stephen Hammond đã phải trải qua những ngày cuối cùng đầy đau đớn do Covid-19. Điều đáng nói là anh đã từng kịch liệt phản đối vaccine.
Trong một dòng tweet vào tháng trước, Hammond viết rằng, dù tôi có 99 vấn đề cần giải quyết, vaccine cũng sẽ không nằm trong số đó. Tuy nhiên, khi dương tính với COVID-19 và sức khỏe chuyển biến xấu, Hammond đã phải nhập viện điều trị. Dù vật lộn với virus, nhưng anh vẫn kiên quyết giữ quan điểm cự tuyệt với vaccine. Bài tweet cuối cùng của Hammond được viết ngay trước khi anh được đặt nội khí quản. Bệnh nhân cho biết, dù rất ghét, nhưng tôi buộc phải chấp nhận đặt nội khí quản vì đây là lựa chọn cấp thiết. Không biết khi nào tôi sẽ thức dậy, xin hãy cầu nguyện. Cuối cùng, anh Hammond đã không thể qua khỏi. Trả lời phỏng vấn đài CBS về sự việc đau lòng nói trên, tiến sĩ Oren Fredman tại Trung tâm Y tế Cedars-Sinai cho biết, bệnh viện đã ghi nhận số ca nhập viện do COVID-19 tăng gấp 10 lần. Hầu như những ca diễn biến nặng đều chưa được tiêm phòng. Ông cũng bày tỏ sự tiếc nuối vì những bệnh nhân đó có thể tránh được bi kịch chỉ đơn giản bằng việc tiêm vaccine. Liên quan đến vụ ám sát hụt Tổng thống lâm thời Assimi Goïta của Mali, một nghi phạm đã bất ngờ qua đời tại bệnh viện vào hôm 25 tháng 7 trong lúc bị lực lượng an ninh giam giữ. Tổng thống lâm thời Goïta, người từng thực hiện 2 lần đảo chính trong năm ngoái, đã may mắn thoát chết vào hôm 20 tháng 7 sau khi một phần tử quá khích cố gắng dùng dao đâm vào người ông trong sự kiện cầu nguyện đông người ở một đền thờ thuộc thủ đô Bamako. Nghi phạm bị bắt giữ ngay lập tức tại hiện trường, được đưa lên xe quân sự chuyển về trại giam. Sau đó, chính quyền cho biết, trong quá trình điều tra, tình trạng sức khỏe của nghi phạm chuyển biến xấu. Ông được chở đến bệnh viện và qua đời ở đó, giới chức khẳng định đang điều tra nguyên nhân tử vong. Chính trường Mali trong những năm gần đây đã trở thành sàn đấu khốc liệt giữa các nhà lãnh đạo được Pháp hậu thuẫn với các nhóm phiến quân có liên quan tới Al-Qaeda và IS. Khủng hoảng chính trị ở quốc gia Tây Phi này càng trở nên trầm trọng hơn sau khi ông Goïta gây nên vụ chính biến vào tháng 8 năm 2020. Theo Reuters hôm 26 tháng 7 cho biết, mưa lũ thảm khốc ở Ấn Độ đã khiến hơn 160 người tử vong trong vòng 4 ngày. Hiện các đội cứu hộ đang dùng xuồng để tìm kiếm người dân mắc kẹt giữa dòng lũ dâng cao, bao vây nhiều khu vực thuộc các bang miền Tây như Maharashtra và Goa. Giới chức báo cáo hơn 230.000 người đã phải sơ tán. Riêng tại bang Maharashtra, 149 người thiệt mạng vì sạt lở và thêm 64 người khác mất tích. Lực lượng ứng phó thiên tai quốc gia Ấn Độ cho biết mưa lũ chất chồng càng gây thêm khó khăn cho các bệnh nhân COVID-19 cần nhập viện. Ấn Độ, vùng dịch lớn thứ nhì thế giới, vào hôm Chủ nhật ghi nhận hơn 38.000 ca nhiễm mới. Có thể thấy đại dịch chết người vẫn chưa buông tha quốc gia Nam Á này. Những ngày gần đây, bão Infa di chuyển rất khó lường và đã đổ bộ vào đất liền lần thứ 2 ở miền Đông Trung Quốc trong ngày hôm qua, ngày 26 tháng 7, gây mưa lớn cùng với lũ lụt trên diện rộng. Theo đài CCTV, đội cứu hộ đã di tản hàng ngàn người dân vùng lũ ở tỉnh Chiết Giang và tỉnh Giang Tô đến nơi trú ẩn. Infa là cơn bão thứ 6 tấn công Trung Quốc trong năm nay. Ban đầu, cơn bão đổ bộ vào quận Phổ Đà, thành phố Chu Sang, tỉnh Chiết Giang vào khoảng 12 giờ rưỡi trưa Chủ nhật ngày 25 tháng 7. Trong khi đó, tại Thượng Hải, do ảnh hưởng mạnh mẽ của cơn bão, hầu như thành phố đã đóng cửa, người dân làm việc tại nhà. Giới chức Thượng Hải vào cuối tuần đã kêu gọi các doanh nghiệp đảm bảo an toàn cho người lao động, sắp xếp công việc hợp lý để mọi người trú ẩn giữa đợt mưa to gió lớn. Đến chiều hôm qua ngày 25 tháng 7, chưa có báo cáo thương vong do mưa bão ở Thượng Hải và các tỉnh lân cận. Một trận bão cát giống như bức tường khổng lồ đã tấn công vào huyện Đông Hoàng, tỉnh Cam Túc, miền Tây Bắc Trung Quốc lúc 3 giờ chiều ngày 25 tháng 7. Video từ hiện trường cho thấy bức tường cát cao hơn 100 mét đã di chuyển rất nhanh trong vài phút. Bầu trời chìm trong màu vàng sẫm, tầm nhìn giảm xuống chỉ còn chưa tới 5 mét. Cảnh sát điều phối giao thông đã có mặt ở các chốt kiểm soát để ngăn chặn phương tiện đi vào khu vực nguy hiểm, cũng như sẵn sàng cứu nạn những ô tô bị mắc kẹt trong bão cát kinh hoàng. Huyện Đông Hoàng, nơi hứng chịu bão cát, vốn nằm trên con đường tơ lụa thuộc cổ đại. Đây cũng là nơi tọa lạc của hang động Mạc Cao được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Mặt khác, do nằm giữa sa mạc Gobi nên Đông Hoàng vẫn nổi tiếng với loại khí hậu và điều kiện sống vô cùng khắc nghiệt. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 27 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.